Rồi, ok, xin chào mọi người. Bài lab kế tiếp này chúng ta sẽ tìm hiểu về cách enroll MDM và sử dụng cái Microsoft Entra ID cũng như là Microsoft Defender và Intune là bộ ba để mình enroll MDM cho các máy ở trong doanh nghiệp ha. Đầu tiên chúng ta cần chuẩn bị là hai cái máy ảo. Hai máy ảo này mình sẽ sử dụng Win 11 bản 25H2 ha, và sử dụng Win 11 Pro chứ không phải Home nha. Yêu cầu phải là Pro trở lên thì mới sử dụng được để MDM. Rồi, máy ảo đây là mình cấp cho nó 4GB RAM, chỉ là 64GB ổ cứng thôi ha, là đủ cho bài lab rồi. Và mình sẽ đặt tên cái máy ảo này theo cái format của cái công ty của mình ha. Thì tùy công ty thì sẽ có một cái format riêng để mình quản lý cái tài sản đó. Thì đây mình sẽ lấy hai cái máy ảo, một cái mình đặt là lab 2 ha, một cái mình đặt là lab 1. Rồi, máy này là lab 1 ha. Đó. Thì hai máy này sử dụng Windows 11 Pro 25H2. Để một xíu nữa mình sẽ cho vô cái domain Entra và nó sẽ tự động enroll vô cái hệ thống Intune của Microsoft. Ok. Rồi, tiếp theo mình sẽ cần các bạn có thể đăng ký trial 30 ngày của Microsoft ha, để mình làm bài lab này. Thì mình sẽ cần cái license là Microsoft 365 Business Premium ha. Mình chỉ cần đúng cái này thôi. Đó. Những cái linh tinh này mấy bạn có thể bỏ qua ha. Cái này để mình test thôi. Và quan trọng là cái này, công ty mình có bao nhiêu user, bao nhiêu thiết bị cần phải enroll vô thì mình sẽ phải mua bấy nhiêu cái license ha. Thì đây 30 ngày thì Microsoft sẽ cho mình 20 cái license. Đó. Thì cái này cũng sắp hết hạn rồi. Đó. Thì mấy bạn có thể sử dụng cái email của doanh nghiệp để mình đăng ký một cái tài khoản của Microsoft để mình test ha. Rồi. Thì cái trang chính của Microsoft là cái trang admin ha, trang này. Đó. Thì mấy bạn vô trang này, mấy bạn có thể đăng ký, xong mình trial những cái license mà mình cần ha, mình có thể tìm mình trial. Rồi từ cái trang này thì mình có thể đi sang những cái trang quản trị khác, ví dụ như trang security, trang Intune, trang Exchange nếu như mình sử dụng email ha, SharePoint nếu mình SharePoint, hoặc là Teams, rồi hoặc là Entra ID và Azure ha. Đó. Thì ở đây mình bấm thì nó sẽ qua những cái trang. Thì nhu cầu MDM thì mình chỉ cần 4 trang thôi. Trang chính là trang admin để quản trị license, quản trị user ha, assign license cho user là trang này. Trang kế tiếp là cái trang Entra ID. Trang này mình sẽ sử dụng nó để mình tạo user, tạo group, assign role rồi ha. Đó. Tạo những cái conditional access. Rồi trang kế tiếp là cái trang Intune ha. Đó. Trang này là trang để mình MDM, mình tạo những policy, tạo những compliance, hoặc là deploy những phần mềm application, rồi những cái bản vá Windows ví dụ vậy ha. Đó. Rồi trang tiếp theo là cái trang về Microsoft Security. Đó. Là cái Defender ở trên máy mình đó, cái phần mềm virus đó. Thì mình sẽ sử dụng cái bộ ba này, mình kết hợp lại nhau là coi như mà mình có thể triển khai được cái hệ thống quản lý tập trung cho công ty sử dụng của Microsoft ha. Rồi, ok. Rồi, trước tiên là mình phải có cái license này. Sau đó mình sẽ tạo user và assign cái license cho user đó ha. Rồi, ví dụ đây mình sẽ tạo những cái account. Ví dụ đây mình sẽ tạo hai cái account là user 1 và user 2 ha. Đó, và mình sẽ assign cái license Business Premium 365.
Đó, cho hai cái này để mình test ha. Còn cái này là cái account quản trị của mình. Thì account quản trị của mình thì nó sẽ có cái role là global admin ha. Còn những user này thì nó sẽ không có cái role gì cả. Đây mình sẽ nhìn cái role đây ha. Này, mặc định khi mình đăng ký cái tài khoản với lại Microsoft thì cái tài khoản mình đăng ký nó sẽ có quyền global admin, là coi như mình có toàn quyền ha. Đó. Còn hai user này không có quyền, chỉ là user thường thôi. Mình chỉ cấp cái license 365 để có thể enroll cái máy tính và sử dụng các tài nguyên khác ha. Ví dụ để muốn xem user đó có cái quyền gì thì mấy bạn có thể vô cái thằng Entra này, mấy bạn coi cái user đó. Ví dụ đây, user 1, bấm vô user 1 tử ha. Đó. Ở đây sai cái role nè, bấm vô. Đó. Ở đây là mình cho cái quyền user admin để quản trị một cái unit ha. Thì đối với user thường thì mình không cần. Ví dụ mình coi thử user 2 coi. Tại trước đó mình làm bài test thì mình đã sai cái role cho nó thôi. Đó, ví dụ user 2. Cho cái role admin luôn. Rồi bây giờ mình thử mình tạo một cái user mới đi ha. Coi nó sẽ có cái gì. Rồi mình new một cái user. Create user. Rồi mình chọn là user 3 đi ha. User 3. Rồi, mấy bạn có thể sử dụng cái domain mà của Microsoft nó cấp tạm cho mình, hoặc là mình có một cái domain mình verify thì mình có thể sử dụng ha. Ví dụ đây mình sử dụng cái domain mà mình đã verify. Rồi display name để user 3 luôn ha. Password auto create ha. Rồi review create. Rồi nó đã create xong ha. Rồi đây, đó, nó không có bất kỳ cái role nào hết ha, cũng không có giấy phép gì cả. Rồi bây giờ mình sẽ tạo thêm một cái user 4 nữa để mình làm cho bài lab này ha. Nó không đụng về user 1, user 2 ha. Rồi mình sẽ tạo cái user 4 về user 4. Rồi mình chọn cái domain của mình ha, để xíu nữa mình đăng nhập cho nó ngắn ngắn chứ không có gì. Rồi, user 4. Rồi create ha. Rồi sau khi đã có user thì mình sẽ cần là sai cái license 365 cho hai user 3 và 4 ha. Mình sẽ quay lại đây, mình refresh. Rồi mình đã thấy ha, user 3, 4 hiện tại là không có license hết. Đó, mình sẽ bấm vô. Đó. Rồi mình sẽ sai cái license. Rồi mình chỉ cần chọn cái 365. Rồi mình save lại ha. Ok. Rồi user 4 cũng vậy ha. Rồi license sai cái 365 là đủ ha. Rồi mình sẽ reset password luôn để xíu nữa mình sử dụng. Reset password. Rồi bỏ đây đi, không cần. Rồi mình sẽ copy ha, user 4 này, copy. Rồi, mình bỏ đây ha. Ok, rồi user 3 nữa ha, mình reset lại luôn. Reset. Rồi, copy ha.
Rồi close. Ok, rồi bây giờ mình sẽ có user 3 và user 4 cho cái bài lab của mình ha. Đây refresh. Rồi mình đã có user 3 user 4. Ok chưa? Rồi, tiếp theo mình sẽ tạo cái group ha, chứa 2 user này. Để một lát nữa mình enroll thì mình chỉ cần assign cái group đó thôi, thay vì mình phải assign cho từng user thì mình sẽ tạo một cái group để assign ha, và một cái group để ép những cái máy tính của device của user vô, để có những cái trường hợp mà mình cần assign cho một cái device chứ không phải cho user thì mình sẽ assign cho group device đó ha. Đó. Rồi bây giờ mình đã tìm hiểu được là mình có 4 cái link quan trọng cho bài lab này rồi. Rồi thì mình đã đặt tên cái PC đúng chuẩn rồi ha. Rồi mình bắt đầu vô cái phase 1. Đó. Rồi mình phải có là license 365 Basic Premium. Đó. Thì cái license này nó sẽ tương đương với lại combo 3 cái license là Entra ID B1, Intune Plan 1 và một cái là Microsoft Defender for Endpoint B2 ha. Đó. Thì thay vì mình phải mua 3 cái license standalone như này thì mình có thể mình mua một cái duy nhất như này cho nó tiết kiệm chi phí ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ bật cái auto enrollment MDM, thì mình sẽ vô cái link là Entra ID. Entra ID là cái link này ha. Đó. Rồi mình sẽ vô cái phần device, device setting ha, để mình cấu hình. Đây device. Rồi device setting. Đó. Rồi ở đây mình sẽ cấu hình những cái quan trọng thôi ha. Ví dụ cái đầu tiên là mình cho phép những cái user nào join vô cái hệ thống Microsoft Entra ha. Ở đây mình sẽ chọn on. Đó. Đó, chọn on nè. Rồi cái chỗ MFA này tạm thời mình để no ha, thì sau này mình sẽ tạo những cái policy cho nó sau. Đây MFA mình để no ha. Rồi cái này là cái số lượng mà được join vô cái hệ thống ID của mình ha, thì mình ở đây mình để unlimited ha, hoặc là mình để 20 tùy, nghĩa là nó sẽ phụ thuộc vô cái account. Ví dụ như sau này bạn cho phép một cái user nào đó có quyền admin, có quyền enroll vô, thì một cái account đó được enroll bao nhiêu cái máy tính thì là mình định nghĩa chỗ này ha. Tạm thời mình để unlimited luôn. Rồi cái chỗ này là global admin role, đó là có quyền local admin ở trên cái máy đó ha, thì mình để yes cũng được. Rồi user khi mà thường khi mà enroll vô thì có quyền local admin hay không ha. Đó. Rồi mình để lên cũng được ha, hoặc là mình add một cái bạn admin nào đó cho một cái unit nào đó, một cái org đó vô đây cũng được ha, thì mình để lên cũng được ha. Rồi chỗ này là quản lý cái password admin local ha. Mình để no luôn. Sau này mình sẽ Z lên sau ha, mình sẽ tìm hiểu nó sau, mình Z sau. Rồi BitLocker, rồi mình để no luôn ha. Ok, rồi mình save lại. Rồi coi như mình đã xong cái bước là auto enrollment. Đó. Rồi bây giờ như nãy mình nói là mình cần tạo cái group user ha. Rồi bây giờ mình tạo một cái group. Rồi đây cái group tên là Intune user ha. Cái group là loại security. Giờ mình sẽ add 2 cái user 3 và 4 vào cái group này ha. Rồi mình sẽ vô phần group, on group nè. Đó, hiện tại là những cái group mà khi mà mình đăng ký thì nó tạo default cho mình những group về ha. Rồi bây giờ mình new group. Rồi group là security, group name Intune user ha. Rồi member. Rồi mình sẽ chọn user 3 và user 4 ha. User 3, user 4 nè. Rồi select ha. Rồi mình rồi dây luôn.
Rồi tiếp theo mình sẽ chọn mình sẽ tạo một cái group cho những cái thiết bị Windows ha. Thì sau này khi mà Android vô, chỉ cần máy đó là máy Windows thì nó sẽ tự động nó add cho cái group này, thay vì phải manual mình add bằng tay ha, thì mình sẽ tạo nó dạng tự động, gọi là dynamic ha, cũng là security. Rồi mình sẽ tạo cái group tên này ha. Đó. Rồi giờ mình nêu cái group cho device ha. Rồi security, cái tên group đây. Rồi cái group này là dạng dynamic ha. Rồi ok, rồi mình sẽ tạo một cái query cho nó. Rồi ở đây mình cần tự chọn ha, OS device type bằng Windows OS device type bằng Windows. Rồi ok, rồi có rồi ha. Rồi save lại, rồi mình create ha, create con group. Rồi, kiểm tra lại có chưa ha, cái group Intune. Rồi mình phân hai cái group rồi ha, một cái group user, một cái group device. Rồi tiếp theo rồi cái này là tại vì mình chưa có Android máy nào hết chưa thì nó sẽ chưa có nha. Rồi bây giờ tới cái phần conditional access. Mình sẽ làm cơ bản trước ha. Mình chưa có siết ha, mình chỉ tạo baseline thôi. Rồi mình vô enter security conditional access ha. Đây enter nè. Conditional access nè. Đó. Rồi mình sẽ create một cái policy ha. Đó. Rồi mình đặt tên. Đó. Ok, mình sẽ assign cho cái group user ha. Rồi result là on cloud app. Rồi tool. Rồi group user select. Rồi result. Rồi mình sẽ on cloud app ok. Rồi phần này require FA. Rồi đó, mình chỉ bật cái require FA thôi, mình không có bật cái compliant nha. Đây require FA. Đó. Rồi select. Rồi ok, mình bật on lên ha, on 10 giây. Policy. Rồi mình đã có một cái policy đầu tiên rồi ha. Đó là cái policy này là nó bắt hai cái user là user 3 với user 4 là phải đăng ký cái FFA ha thì mới sử dụng được. Rồi bây giờ mình sẽ test Android hai cái máy lab 1 và lab 2. Lab 1 sẽ sử dụng user 3, máy lab 2 sử dụng user 4 ha. Đó. Rồi mình sẽ sử dụng cái này ha. Rồi mình sẽ copy này đi, copy. Rồi dán gỡ ở đây ha. Rồi user 3 là cái máy lab 1 ha. Rồi máy lab 1. Đây mình chọn máy lab 1. Rồi mình vô cái school ha. Đây access work at school nè. Rồi hiện tại là ở đây chưa có gì hết ha. Rồi mình bấm connect. Rồi mình sẽ chọn vô cái này ha, chọn vô cái enter ID.
Rồi lúc này mình sẽ dán gạt cao user 3 ha. Rồi chú ghét cái này luôn á. Cái widget. Rồi ok, mình sẽ dán vô đây ha. Ở trong đây nó không cho Ctrl V, mình phải dán bằng cái này. Rồi net. Rồi password. Rồi mình dán vô ha. Sign in. Rồi chọn vô ha. Rồi lên. Rồi mình qua kế tiếp máy lab 2 ha, cũng y chang vậy luôn. Rồi, school. Net. Rồi nhớ chọn cái này nha. Rồi mình sẽ copy cái user 4 vô. Copy. Rồi password. Nhấn vô ha. Rồi, chọn vô. Rồi ok. Rồi bây giờ mình lên. Rồi mình qua cái Intune ha. Intune device on device. Rồi bây giờ mình đợi vô vài phút ha, để cái máy này run vô. Đó. Rồi mình đợi một vài phút thì mình sẽ thấy nó xuất hiện hai cái máy trong đây, đồng thời là cái bên đây cái group device của mình nó cũng phải có ha. Đó, mình sẽ vô cái group device, group on group Intune. Rồi mình sẽ chọn group này để mình view coi nó có máy vô không ha. Rồi, mình chọn member. Đó. Đó mình sẽ thấy ha, cái máy lắp 1 lắp 2 có rồi nè. Đó. Hai cái máy là hai cái máy cũ nha, hai cái máy cũ. Rồi mình tiến hành mình reboot lại hai cái máy ảo này ha, và mình sẽ login bằng cái account của user 3 và user 4. Rồi sau khi login bằng account của user 4 trên cái máy PC2 này ha, thì nó sẽ có một cái màn hình welcome hello. Và do mình hồi nãy là mình có làm cái bước là mình MDM trong cái phần mà additional asset đó, thì nó sẽ yêu cầu mình cái máy bay chỗ này ha. Đó, mình phải đăng ký cái máy bay thì nó mới cho sử dụng ha. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái điện thoại của mình để mình đăng ký cái máy bay ha. Rồi trên điện thoại mình thì mình sẽ cài cái phần mềm của Microsoft ha, cái Authenticator đó. Rồi mình sẽ scan cái QR code này. Rồi mình sẽ trên cái phần mềm mình sẽ chọn vô một cái là add account và chọn là work or school account ha. Rồi thì mình sẽ chọn cái scan QR code và mình tiến hành mình scan cái này.
Rồi sau scan sang mình net. Rồi ở trên điện thoại mình sẽ nhập vô số 50 ha. Rồi đã xong. Rồi lúc này nó mới cho mình login ha. Rồi, lúc này là nó bắt mình tạo cái mã pin để mình tạo đại đi. Ok. Ok. Rồi cái máy này cũng vậy ha. Mình sẽ cũng phải cần cái QR code. Rồi nhớ chọn cái Work and School ha. Ở trên cái phần mềm. Rồi, chọn cái scan QR code ha. Rồi mình sẽ scan cái này. Rồi bấm next. Rồi 48 ha. Mình sẽ nhập trên điện thoại. Rồi ok, thành công. Rồi tạo mã pin. Ok. Ok luôn. Rồi mình vô thử school coi có chưa ha. Rồi cái này là one in thôi, tại vì mình login bằng account của admin thì nó báo vậy ha. User 3, user 4 của admin. Đó, mình bấm như đây. Vô đây xem thử ha. Rồi mình xài cái này. Thiếu có một cái bước ở bên Intune, thành ra hai cái máy đó mình chỉ cho nhiều được cái domain thôi, chứ mình chưa có cho vô cái hệ thống MDM của Intune ha. Thì mình sẽ cần phải thêm một cái bước này ở bên cái phần Intune. Rồi mình vô cái Intune ha, mình vô device, rồi mình vô cái mục enrollment ha, mình sẽ chọn cái automatic enrollment trong đây. Rồi mình sẽ chọn là một là mình chọn on, hai là mình chọn cái group của mình hồi nãy. Giờ mình bỏ group này đi, mình chọn cái group input user của mình đó. Đó là những user nào có trong đây thì mới được enroll ha. Select nó. Rồi mình save lại ha. Rồi việc tiếp theo là mình cần disconnect cái này, và mình connect lại ha. Rồi vậy là mình còn phải chuyển qua cái user admin thì mình mới disconnect được ha. Sign out. Rồi mình vô user admin chấm chuyển admin. Rồi school. Rồi mình disconnect đó nha. Yes. Disconnect.
restart. Rồi máy này cũng vậy ha. Disconnect luôn. Yes. Disconnect. Rồi. Rồi mình tiến hành mình connect lại ha. Connect. Mình chọn cái này ha. Này là máy đầu tiên là user 3. Rồi, mật khẩu. In. Rồi, lúc nãy mình có MFA rồi. Bây giờ mình nhập cái 47 này vô điện thoại mình ha. Ok. Rồi. Rồi, qua cái PC2 này. Rồi, mình cũng join lại ha, với là user 4. User 4. Connect. Xíu nữa lộn ha, lộn cái máy ngoài. Rồi, connect. User 4. Rồi. Mật khẩu. Vô. Rồi. MFA ha. Rồi 60. 60 yes. Rồi join luôn. Rồi trong khi đợi nó join thì mình qua cái máy 1 thôi. Ok, nó có chữ info vậy là đúng rồi nè. Đó. Đó. Rồi giờ thành công rồi đó. Tại hồi nãy mình thiếu cái bước cấu hình ở bên environment, ở bên Intune ha. Rồi ok. Đó, phải có chữ info này là mới đúng nè. Đó. Rồi bây giờ mình quay lại. Rồi mình xem thử. Rồi on đi device coi có chưa ha. Rồi bây giờ mình đợi một chút cho nó xin lên thôi, chắc chắn là sẽ có. Đó. Lúc nãy mình thiếu một cái bước chỗ này, thành ra khi mình bấm vô cà mình không thấy cái chữ info. Đó. Không có chữ info thì có nghĩa là nó chỉ chọn vô cái domain thôi, Azure thôi, chứ nó chưa có được MDM ha. Đó, mình quên một cái bước cấu hình ở đây. Mình quên bước cấu hình đây. Đó. Đó. Rồi. Ok, bây giờ đợi chút xíu thôi. Rồi sau khoảng vài phút thì hai cái máy lab 1, lab 2 nó đã xuất hiện ở trong cái device ha. Trong phần Windows này mình sẽ thấy
Rồi, coi như cái phase 1 mình đã xong ha. Mình tiến hành mình qua cái phase 2. Mình sẽ tiến hành những cái cấu hình byline cho phần Intune ha. Đó. Rồi, đầu tiên mình sẽ tạo những cái policy về update ha, để nó tự động update khi mà Windows có những cái bản vá lỗi ha. Rồi, mình sẽ vô device nè, Windows update print ha. Ở đây mình sẽ sử dụng cái website của Intune ha. Rồi, vô phần device nè, Windows update. Đó. Rồi, update print ha. Đó. Rồi, update print là sao? Thì thông thường mình sẽ trước khi mình update cho những cái máy của user thì thường mình sẽ byload mình update lên những cái máy của IT, rồi đó sau đó update lên một nhóm những cái máy con nhỏ nhỏ trước khi mình triển khai cho toàn bộ công ty ha. Thì thông thường nó sẽ có 3 rin 0, rin 1 và rin 2. Đó. Rồi ở đây bài lab thì mình tạo một rin thôi ha. Rồi mình sẽ tạo một cái rin update rin ha, đặt tên là byline đi. Rồi, copy luôn. Rồi mình update rin, mình create ha. Rồi dán vô. Rồi cấu hình kiến nghị đó, mình cứ theo cấu hình đó. Next nha. Rồi Microsoft Product Update allow 00 allow ha. Rồi, update driver luôn ha. Rồi 00. Rồi đó. Thời gian mấy bạn có thể tìm hiểu thêm trên Google những cái thông số này ha. Ở đây thì mình tiết kiệm thời gian, mình làm nhanh, mình sẽ lướt qua một vài cái feature của Intune ha, cho mấy bạn nắm được cái cơ bản. Rồi ok, mình next ha. Đó. Rồi ở đây mình sẽ assign cho device ha, cái group device nó mình tạo ra đó. Rồi assignment mình add group nha. Rồi mình chọn Intune. Rồi mình sẽ chọn cái group device ha. Đó. Rồi select, next, rồi create luôn. Đó. Đó, coi như là mình đã có được cái update rin ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo cái config cho những cái máy lắp 1, lắp 2 ha. Rồi mình sẽ vô phần device config create ha. Device luôn. Config create ha, new policy. Rồi ở đây mình sẽ chọn là Windows 10 Later. Rồi ở đây mình sẽ chọn setting catalog ha. Setting catalog. Rồi create. Rồi rồi bây giờ mình sẽ đặt tên ha. Rồi cái này là mình dùng cái làm gì? Mình thấy cái này là mình để quản lý cái mật khẩu ha, ở trên cái máy các máy. Thì mình sẽ đặt tên là gì đó, ví dụ như là password GMT, ví dụ vậy ha. Rồi đấy, rồi mình đã setting. Rồi ở đây mình sẽ search device lock ha. Rồi, mình chọn cái category device lock. Rồi mình chọn là min device password và require password là yes ha. Đó, device password enable. Đó. Min device password lên nè. Đó, ví dụ vậy ha. Đó.
Rồi require password là yes. Đó. Đó, nó có những cái liên quan tới password ở đây ha. Cái require password là yes nào đâu rồi. Cái này là những cái policy về mật khẩu ha. Rồi ví dụ vậy đi. Rồi require password enable. Rồi pin password lên 4 ha. Rồi mình có thể định nghĩa là tối thiểu bao nhiêu ký tự. Rồi, ở đây mình để 4 đi ha. Rồi ok next. Rồi assign. Rồi assign cho user ha. Rồi mình cũng chọn Intune. Rồi mình chọn group user. Rồi select next. Rồi create. Rồi lúc này mình đã có một cái policy đầu tiên. Rồi tiếp theo mình sẽ chọn optional là Windows Hello ha. Là mình cho phép user có thể sử dụng pin và sử dụng Face hoặc là fingerprint ha để login cho máy. Thì cái này là optional thôi. Mình muốn thì mình tạo. Có thể mình bỏ qua cái này đi ha. Rồi control basic security. Ok. Rồi bây giờ một là mình có thể create thêm một cái nữa. Đó, cho nó độc lập từng policy cho dễ quản lý. Hai là mình có thể gộp chung vô một cái. Ví dụ mình bấm lại vô đây ha. Mình edit. Thì nếu mà mình gộp chung vô thì mình đặt một cái tên gì đó ha. Security. Rồi ví dụ vậy ha. Rồi lưu lại. Rồi mình sẽ edit cái phần config. Rồi mình sẽ add thêm ha. Rồi mình sẽ add thêm cái smart green ha. Smart green. Rồi enable smart green. Mình kiếm cái này có không? Rồi mình cho khoảng cách ra thử xem. Nó có khoảng cách ha. Đó, chọn smart green. Rồi mình sẽ chọn enable ha. Enable lên. Đó. Rồi ok. Rồi mình muốn firewall thì mình chọn firewall. Mình enable lên ha. Firewall. Đó. Mình có thể enable lên. Đó. Và ở đây mình sẽ không làm ở đây ha. Một xíu nữa mình sẽ sử dụng cái template của Intune có sẵn thì trong đó nó có firewall. Nếu mà mình bật ở đây thì một lát nữa nó sẽ conflict ha. Đó, thì mình có thể bỏ qua chỗ này. Rồi
Rồi Smart Pin là đó, mình muốn enable về enable ha. Đó. Đó, ví dụ vậy ha. Rồi. Đó. Rồi save. Rồi. Đó. Đó. Một là mình sẽ tự định nghĩa cái config cho mình. Đó. Hai là mình có thể sử dụng cái security mà nó đã được định nghĩa sẵn ở trong cái intune ha. Đó. Thì bây giờ mình bỏ này đi. Đó. Delete đi, không cần. Đó. Mình tự tạo thôi, tạo thử cho các bạn xem thôi. Rồi mình sẽ sử dụng cái template có sẵn. Rồi mình bấm vào endpoint nè, security baseline nè, mình sẽ chọn cái Windows 11 baseline ha. Đó, mình sẽ chọn cái đây. Đó, mình sẽ chọn security baseline. Đây. Trong đây nó có rất nhiều cái template ha. Đó. Rồi mình sẽ chọn cái Windows 10 và later ha. Đó. Đó, mình sẽ chọn cái template này. Đó, thì nó có sẵn những cái này, nó bật sẵn cho mình luôn. Có firewall, có tất cả những cái đấy. Rồi mình create. Rồi create. Nè. Rồi đặt tên ha. Baseline security. Nè. Rồi ở đây nó sẽ liệt kê tất cả các cấu hình mà nó đã định nghĩa. Rồi mình có thể tắt bớt hoặc là sửa gì đó theo ý của mình ha. Rất là nhiều ha. Đó. Ví dụ mình bấm vô đây, mình sẽ coi nè, cái category admin template thì nó enable sẵn cho mình những cái gì. Đó, đại khái vậy ha. Đó, ví dụ như firewall đó, nó enable cái domain network cho mình là chu luôn rồi nè, không nhiều thứ. Đó. Rồi mình cứ sử dụng nó đi ha. Assignment. Rồi chỗ này mình sẽ assign cho device ha. Rồi mình chọn intune, mình chọn device. Đó. Rồi add luôn. Rồi đây. Rồi sau khi mình đợi nó create xong, mình quay lại cái phần device config, mình sẽ thấy nó ha. Đó, mình thấy mình quay ở đây, mình vô config nè. Đó, mình thấy nó đã tạo cho mình rồi ha. Đó, nó dựa vô cái template của thằng endpoint security. Đó. Thì giờ mình một là mình có thể chỉnh lại theo ý mình ha, bỏ bớt hay gì đó thì tùy. Rồi tạm thời để như vậy. Rồi bây giờ mình qua cái step 3 ha. Rồi ở đây là mình có thể tránh trường hợp là user login lên cái máy personal thì cái máy đó nó tự động nó enroll cho MDM thì nó hơi nguy hiểm ha. Thì mình có thể mình chặn thiết bị lạ bằng cách là mình thu thập cái số series number của công ty. Đó, để mình import vô. Đó, thì mình cần thì mình vô cái phần enrollment corporate là device identify. Đó là ở enrollment nè. Đó. Đây. Đó, mình add vô ha. Đó, cái vậy. Rồi bước này mình có thể bỏ qua hay mình tìm hiểu sau. Các bạn có thể tự tìm hiểu nó. Rồi, hoặc là mình để các máy tự do enroll. Rồi sau đó mình chuyển cái arrow shift
cái máy sang corporate, rồi xóa các máy còn lại đi ha. Cái này nó hơi manual một chút đó. Đó, ví dụ là chuyển cái máy sang corporate như thế nào thì mình chỉ cần chọn cái máy, xong mình chuyển cái ownership thôi ha. Ví dụ ở đây mình lấy một cái máy đi, ví dụ lớp 1 đi, lớp 1 máy công ty, ví dụ vậy. Mình bấm vô lớp 1 đó. Rồi mình kiếm cái phần device ownership ha, property, rồi device ownership nè. Cái này mình đã chuyển sang corporate rồi. Chắc là cái bài test lần trước mình tự làm thì mình đã chuyển đó. Ví dụ mình có thể không biết cái máy lớp 2 thì như thế nào ha, mình coi lại coi. Mình đã chuyển luôn rồi, ok đó. Rồi để phân loại được cái device thì mình có thể tạo cái category cho nó ha. Ví dụ như device category, device. Rồi mình nhớ là mình cũng có tạo rồi đó. Device category đó, trước đó mình có tạo cái lab đó. Đó. Rồi thì lúc đó mình có thể assign cái category này vô cái máy của mình ha. Ví dụ mình có thể chọn cái máy này, property đó. Đây có thể chọn lab ha, mình phân loại sau này mình chạy debug hay gì đó, mình có thêm cái cột để mình filter cho nó dễ. Đại khái vậy ha. Đó, mình save lại đi, ví dụ vậy. Rồi ok. Rồi phase 2 này mình đã xong rồi ha. Đó, coi như là mình đã tạo được cái Payline Security dựa trên một cái template có sẵn của thằng endpoint để mình tạo ra ha, và apply lên cái root device. Rồi ok, mình sẽ qua cái phase 3. Rồi phase này mình sẽ định nghĩa thế nào gọi là compliant ha, để hiểu là cái máy này để đạt được cái chuẩn công ty thì cái máy đó phải được có những cái gì. Ok. Rồi mình sẽ vô phần device compliant, rồi đây một cái policy ha. Rồi device compliant, rồi mình sẽ create policy ha, create đó. Mình sẽ chọn này, rồi mình sẽ chọn cái Windows 10, 11 create policy rồi, đúng không? Rồi profile mình thấy có hai loại ha. Đây template ở này, template là gì? Template chính là cái config mà phải trước mình tạo ha. Cái into Microsoft này là bỏ vô đây. Cái mình đang cần chọn là mình sẽ chọn cái thứ nhì ha. Đó là cái này mới đúng. Rồi create. Rồi cấu hình Payline. Rồi đây mình đặt tên ha, hãy đặt là Payline compliant gì đó. Rồi ví dụ vậy ha. Rồi thường công ty mình sẽ định nghĩa cái compliant như thế nào. Ví dụ như về device health đó, thì phải có gì, máy phải được có BitLocker enable lên thì mới đúng chuẩn công ty ha. Rồi cái này thì mình lưu ý ha, cái nào mình có thể tạo được ở trong cái phần endpoint này thì mình sẽ ưu tiên mình sẽ sử dụng nó ha. Đó. Cái nào mà không có thì mình mới sử dụng cái bên cái device này. Thì cái phần BitLocker ở bên endpoint nó có, thì bây giờ ở chỗ này mình sẽ không chọn nó ha. Rồi mình không chọn require chỗ này.
Rồi secure boot mình sẽ require ha. Rồi phần define property đó. Mình sẽ yêu cầu là cái OS tối thiểu phải là Windows mấy ha. Đó. Rồi define property đó, minimum OS nè. Đó. Rồi ví dụ mình tối thiểu là công ty phải xài cái Windows 10 là tối thiểu ha. Các bạn này bản bao nhiêu đó. Mình sẽ coi cái Windows version đó. Ví dụ đây đó, mình sẽ có cái bản build ha. Đó. Đó, đại khái vậy ha. Rồi ví dụ mình copy cái này vô, mình dán vô đây ha, minimum. Đó, ví dụ đó. Cái máy mà dưới cái OS dưới Windows 10 này là không được xem là compliant ha. Rồi phần system security, rồi ví dụ system security. Rồi firewall require là máy phải được có firewall enable lên thì mới được ha. Antivirus cũng phải require đó. Rồi anti spyware require luôn đó. Defender require luôn đó. Real time protection đó, phải require luôn đó, ví dụ vậy ha. Đó. Rồi bước này mình chọn medium thôi ha. Rồi đó. Cho phép chặn đầu đó, best practice hay là chặn ha. Đó. Rồi ok next ha. Rồi giả sử các máy của nhà user mà không có đạt được những cái setting này thì sẽ làm chuyện gì ha. Đó, ví dụ đây mình sẽ cấu hình là gắn cho nó một cái mark là non compliant ha, ngay lập tức luôn. Đó. Đó. Còn cái này đó là default nó sẽ gắn ha, mình không cần. Rồi ví dụ như là sẽ gửi mail cho user sau 1 ngày đó, ví dụ sau 3 ngày thì bị thay cái máy luôn ha. Đó, thì mình có thể mình setting chỗ này. Rồi, ở đây mình cũng không cần, bài lab không cần, assignment. Rồi ok. Compliant thì nghĩ là mình phải gắn cho device chứ không phải user ha. Mình sẽ chọn device, select rồi next, rồi create luôn ha. Rồi mình đã có mainline compliant rồi ha. Rồi ở bài lab thì mình assign cho on luôn. Ok ha. Rồi mình kiểm tra coi có cái máy nào nó không compliant không. Rồi bấm vô chọn máy ha. Rồi ok. Thì cái máy này là nó thỏa mãn những cái điều kiện compliant, thành ra nó sẽ báo là compliant ha. Đó. Bây giờ mình ví dụ một cái máy nó không compliant đi. Hồi nãy là mình mình có set là cái gì, là cái secure boot ha. Ví dụ mình bấm lại nè, property, rồi mình xem ha. Rồi bây giờ mình thử mình tắt một cái secure boot của một cái máy, mình xem coi nó có báo là nâng compliant không ha. Rồi bây giờ mình sẽ tắt một cái máy. Rồi bây giờ mình sẽ chọn cái máy lab 2 đi. Rồi mình stop ha, mình shut down nó, shut down.
Mình sẽ chỉnh lại cái setting đó, bỏ cái skill boot đi ha. Option when hiện tại là nó không có skill boot nè. Kiểm tra lại này có không. Chỉnh option. Rồi vậy giờ mình đợi chút xíu ha, bây giờ mình bật cái skill boot cho này đi. Rồi skill boot when skill boot, rồi start lên. Rồi bây giờ máy này mình phải xin nó ha, để nó đẩy lên lại đó. Còn không mà phải đợi có thời gian thì nó hơi tốn thời gian, thì mình xin lên để mình check lại cái compliance. Thì nếu như đúng đó, thì thằng lớp 1 này sẽ là non compliant ha, tại vì nó chưa có secure boot. Còn thằng lớp 2 này là nó có secure boot nè, thì nó sẽ là compliant ha. Rồi. Mình sẽ login lại cho thằng này là user 4. User 4. Password. Bây giờ mình phải đợi cái này thôi. Đó, đợi một lát nữa nó sẽ báo cho đúng ha. Còn hiện tại là nó chưa có xin lên thì nó sẽ không đúng nha. Xin lại nha. Vậy. Lâm. Đó. Đó, cái này do mình chọn cái hello nè, thành ra nó áp cái setup pin rất là nặng ha. Đó, bây giờ mình sẽ coi mình chỉnh lại cái config chút. Đó. Rồi bây giờ để mình tắt cái vụ mà cấu hình cái pin code thì mình sẽ tạo thêm một cái config policy ha, để mình disable cái phần pin code đó đi. Đó, thì mình sẽ vô phần config nè. Rồi mình sẽ tạo một cái create một cái policy mới ha. Đây mình đã create nè. Đó. Rồi ok. Đó, mình sẽ chọn cái category là Windows Hello ha. Đó, mình sẽ chọn cái use Windows Hello user và Windows Hello device ha. Mình sẽ chọn for cho cả hai. Sau đó mình sẽ assign vô hai cái group Intune của mình ha. Đó, assign vô hai cái group này. Đó. Rồi sau đó mình xin nó xuống hai cái máy, thì lúc này nó sẽ không còn hỏi cái pin nữa ha. Đó, ví dụ như xong rồi user 3 mình login. Rồi, nếu mà thành công thì nó sẽ không bắt mình tạo cái pin nữa ha. Rồi đã thành công rồi ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra các cái máy xem cái compliance nó thế nào ha. Đó, bây giờ nó báo là compliance này nè. Đó, nghĩa là nó thỏa mãn các yêu cầu mà mình đã đặt ra ha. Đó. Rồi ok.
Thì bây giờ mình sẽ bật cái compliant BitLocker lên ha. Mình sẽ chọn cho device rồi compliant property đó. Edit rồi, chọn device luôn ha. Rồi. Luôn đó. Ok rồi. Lúc này nãy mình làm rồi. Rồi cái này test thì thấy là tại vì mình test mình tắt firewall thì mình bỏ thử cái secure boot ha, thì coi như mình cũng đã test xong rồi. Rồi ví dụ nãy secure boot nè, mình tắt thì nó sẽ báo non compliant ở chỗ vị trí này ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ cấu hình tại cái phần conditional access ha. Lúc này mình sẽ import mạnh hơn. Trước đây mình chỉ require cái MFA thôi. Bây giờ mình sẽ tăng lên chút xíu ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ kiểm tra device. Rồi cầm lại anh hết rồi ha. Ok rồi bây giờ mình sẽ conditional set, quay lại cái Entra ha, conditional set. Rồi bây giờ mình sẽ chặn login. Rồi chỉ cho phép nếu device compliant ha, nếu mà không compliant thì mình sẽ không login được. Đó. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái policy ha. Rồi mình lướt sơ qua. Rồi ok. Bây giờ mình sẽ test trên cái user 4 thôi ha, để tránh nó ảnh hưởng tất cả các user khác. Rồi ok, mình create. Rồi test ha, test. Rồi assignment. Rồi user, rồi user 4 ha. Rồi mình test trên user 4 thôi. Ok select. Rồi mình sẽ làm cái gì? Rồi phân biệt sụt chọn on cloud app ha. On cloud app. Rồi user 4 đúng nè, bị sụt on cloud app. Rồi
nó có dặn mình nè, đó, cẩn thận mình lock chính mình luôn ha. Thì nên ở đây mình sẽ chọn là user 4 thôi, mình không có chọn user admin của mình ha. Đó. Mình có thể add luôn ra những cái result nào, select result, như add luôn ra. Vô Intune. Rồi, do đây mình chọn user 4 ra mình cũng không sao ha. Ok. Rồi, cái này mình có thể chọn cái chuột admin hay gì ta. Rồi, mình sẽ set control. Đó, cái này mới là quan trọng nè. Define, map add compliant. Đó. Rồi, chỗ này. Này. Đó, chỗ này mình có thể chọn ví dụ như là sử dụng máy Windows hay là vị trí địa lý ở đâu ha. Ở đây mình không cần. Rồi, này. Rồi, mình sẽ chọn gì? Rồi. Require compliant. Đây. Đó. Ok. Rồi, select. Rồi, mình chọn on luôn ha. Từ đây. Rồi, mình test user 4 rồi ha. Đó. Rồi, mình thử user 4 ha. User 4. Khẩu. 20. Đó, ok. Nó báo lỗi nè không? Tại vì do cái máy này là không phải là compliant. Đó. Đó, không đúng compliant. Thành ra nó không cho mình login ha. Đó. Rồi, ok ha. Đó. Đó, còn cái máy thì mình phải đợi nó báo là non compliant thì mình mới test được cái phụ ví dụ login kia ha. Bây giờ mình không có test được. Rồi, ok, mình qua file 5 ha. Rồi, file 5 này mình sẽ liên quan tới cái phần lab. Đó là cái phần quản lý cái password của local admin, thì nó sẽ tự động nó đỏ password ha. Đó. Thì ví dụ như mình muốn tạm thời mình cho cung cấp cái password local cho user sử dụng gì đó, thì chẳng lẽ mỗi lần sử dụng xong mình phải reset cái pass, thì bây giờ cái pass nó sẽ tự động nó rotate ha. Đó. Thì bây giờ ở đây nó sẽ liên quan tới cái phần lab nè. Đó. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ enable cái lab lên ha. Rồi, mình sẽ bật cái lab này lên. Rồi. Rồi, mình sẽ bật cái lab này lên ở trong phần Entra ha. Mình sẽ vô device setting. Rồi, nó có cái lab ở dưới đây nè. Đây. Yes ha, yes lên. Rồi. Save lại.
Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo cái lab policy trong Intune ha. Mình sẽ vô vận hành cao rotation. Đó, mình sẽ relay policy. Rồi, mình qua Intune ha. Rồi, Envoy. Cao rotation. Đây, cao rotation. Relay policy. Windows. Đó, chọn lab ha. Lab. Relay. Rồi, mình đặt tên. Ví dụ lab luôn đi. Ok, nè. Rồi, bây giờ mình sẽ cấu hình cho nó ha. Rồi, core config. Rồi, backup directory Azure AD. Rồi, mình sẽ chọn Azure ha. Đó, cái password của admin local mình sẽ có thể mình show được ở trên trang Entra ID ha. Rồi, ok. Rồi, mình để 7 ngày. Rồi, chiều dài. Đó, 14. Ha. Password phức tạp hay không? Đó. Rồi, chọn default cái này ha. Ok. Rồi, rotation. Đó, rotation khi nào đó password khi nào khi mà admin login thì nó sẽ đổi luôn ha. Nói nghĩa là coi như là password chỉ sử dụng được một lần thôi. Đó, rotation. Đây ha. Upon expire 24. Auto cao management enable. Enable. Rồi.
enable. Enable, cái chỗ này nó hơi rối não chút xíu nha. Manage build admin account, đây rồi admin, rồi mình sẽ tạo ra cái local là admin nha, hoặc là cái tên gì đó theo công ty mình, ví dụ như lab admin, ví dụ vậy đi, khác khác chút ha. Rồi net, rồi mình sẽ assign cho device ha, rồi Intune device, rồi net save lại, rồi bây giờ mình xin ha, xin user 3 school, rồi info xin ha. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra on device. Bây giờ mình chọn một cái máy đi, lab 1, rồi local admin này, lab đó, mình đã thấy ha, nó đã tạo ha, đó lab admin, đó là cái account local admin mình đặt tên thế ha, thì cái password đó, đây là cái password của local admin đó. Rồi, ok ha. Đó. Rồi, tiếp theo rồi liên quan tới phần asset control ha, thì mình có thể làm theo cái này để mình giới hạn user có thể view được cái password local này. Đó. Thì cái này mình tự làm ha. Rồi bây giờ mình qua tiếp cái file thứ 6. Rồi file thứ 6 này mình sẽ liên quan tới endpoint security ha. Rồi và lab này khá dài, giờ mình ráng mình đi nhanh chút xíu. Ok. Rồi, ok, mình sẽ cần phải cấu hình cái onboard device để nó có thể cho nhiều được cái defender. Mình sẽ vô cái endpoint security rồi mình sẽ kiểm tra cái connector coi nó có hay chưa ha. Rồi endpoint security, rồi vô đây ha, endpoint overview. Rồi ok, mình cần phải tạo một cái kết nối giữa cái thằng endpoint security này với lại cái trang web security ha. Bây giờ mình sẽ bật cái trang web security lên. Này. Bây giờ là nhiệm vụ mình phải là link được giữa hai thằng này với nhau ha. Đó, phải link được hai này với nhau. Này, bây giờ mình sẽ vào phần admin connector and token. Admin cái này là đây Intune, đúng rồi, nó rồi, cho nên là cái này nó đây, nó đây.
Rồi connector token. Rồi mình là variable ha. Ok, mình đã có được cái connection chỗ này. Rồi. Bây giờ mình sẽ nó lên ha, rồi nó lên rồi save lại trang này. Rồi vô setting, mình vô endpoint, mình vô system, setting, endpoint, rồi mình vô advanced feature, phần intune connection on lên ha. Advanced feature đây, intune. Mình đã hết pin rồi các bạn ơi. Đó, mình off nó, mình xem lại, mình add on lại ha, để bên kia nó hiện lên, lâu lâu nó bị lọc đó ha. Rồi mình gọi lại ha, xem lại. Rồi qua đây mình được phép rồi nó hiện available rồi, rồi ok rồi ha, available rồi đó, available. Rồi mình sẽ on lên tất cả luôn ha, rồi on lên hết. Rồi, ok, rồi save lại ha, save. Rồi tiếp theo mình sẽ create policy ha, mình sẽ tạo endpoint security. Rồi mình sẽ vô cái phần nào endpoint detection and response ha. Rồi bây giờ nó sẽ nằm endpoint security. Bấm như đây đó. Rồi ở đây mình thấy hai cái máy rồi nè. Refresh. Rồi create policy. Rồi mình chọn Windows ha, Android, Endpoint đó. Rồi Windows Endpoint Detection and Response ha. Ok. Rồi nó có cái config config này ha, nhưng mà sẽ không chọn. Đó, mình sẽ chọn cái đó, nó có cái này nè. Đó, mình chọn ha, cái này là giống như cái hybrid vậy đó. Đó, mình sẽ chọn cái trên đây ha, mình sử dụng thuần của hàng Microsoft MDM, chọn này ha. Rồi create. Rồi mình sẽ cấu hình ha. Đó. Rồi mình sẽ cấu hình, mình sẽ đặt tên đó ha. Rồi mình đặt tên gì tùy ý mình ha, mình đặt tên endpoint đi, endpoint security. Ok, next ha. Rồi chỗ này mình sẽ chọn là auto, rồi tự động ha. Rồi default not config, default. Rồi assign to device ha. Rồi mình sẽ nét. Rồi mình sẽ chọn cái group device intune đó, group device. Ok, net. Rồi mình lưu lại ha. Rồi mình đã có. Ok. Rồi
Lúc này mình sẽ qua cái trang này, mình sẽ vô Asset, vô Device, rồi bây giờ mình sẽ đợi ha, mình sẽ đợi một chút xíu thì mới xuất hiện cái máy lắp 1 lắp 2 vô đây ha. Đó, giờ phải đợi thôi. Đó, phải 5-10 phút ha. Đó. Đó. Nó đang làm cái thủ tục on board. Đó. Chỗ này thì phải đợi. Rồi, ok. Hai máy lắp 1 lắp 2 nó đã xuất hiện trong cái asset rồi ha. Device inventory nó đã xuất hiện 2 cái máy. Nó đã onboard thành công 2 cái máy này vô cái hệ thống Microsoft Defender rồi ha. Ok. Rồi. Rồi. Bây giờ mình có thể test cái này ha. Mình sẽ tạo giả lập, mình tạo một cái file mà giống như là malware để thử xem là cái hệ thống Defender nó có bắt được cái con malware này không hay ha. Ok. Đó, bây giờ mình sẽ tạo ra cái file này để mình test ha. Rồi mấy bạn có thể tự tạo Macbeth. Rồi lúc này nó sẽ có một cái alert xuất hiện nha, nó bắt được alert. Rồi mấy bạn có thể làm theo cái hướng dẫn này ha, mình sẽ lướt sơ qua cái này. Rồi ví dụ mình có thể làm gì với cái máy này. Đó, ví dụ mình bấm vào cái máy này. Đó, mình bấm vô đây. Đó, mình có thể làm gì? Đó, mình có thể cô lập cái máy này ra ha. Đó. Mình có thể run antivirus scan cho máy này từ xa được nè. Đó. Ok ha. Đó. Mình có thể kêu được reset ha. Rồi, đó. Mình có thể collect được data. Rồi bây giờ có những cái advanced feature mình nên bật ha. Đó, thì là mình sẽ nên vô trong cái system này, setting, rồi mình chọn endpoint, advanced feature. Đó, mình sẽ nên bật những cái này ha. Đó, lock mode nè, alert nè, live response nè. Đó, mình sẽ kiếm trong đây, mình sẽ bật những cái tính năng lên ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ cần bật cái antivirus VC. Rồi giờ mình sẽ quay qua bên Intune ha. Intune đây, rồi mình bấm vô đây. Rồi antivirus. Đó, bây giờ bắt đầu mình sẽ tạo những cái config này ha. Đó. Kéo qua đây đi cho dễ. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo create policy. Đó. Windows. Rồi mình sẽ chọn cái Defender, Microsoft Defender Antivirus ha. Đó. Đó. Rồi mình create. Rồi mình đặt tên đi, Antivirus gì đó. Rồi. Real time protection enable lên ha. Mình có thể search real time. Rồi enable lên. Rồi ok. Cloud protection, allow cloud protection. Rồi cloud protection. Đó. Rồi allow luôn. Ok. Rồi cloud block level.
ví dụ mình search cho lẹ ha, cloud nốt, rồi mình sẽ làm để 2 ha, rồi rồi lo biểu, copy cái này cho nhanh đi, lo luôn, scan download file, ví dụ vậy ha, download scanning, rồi luôn đó, strip, rồi allow luôn đó, network allow luôn, allow luôn ha, rồi mình làm cho lẹ, các bạn có thể tìm hiểu thêm ha, rồi email scanning đó, nó có rất là nhiều ha, mình cứ bật lên cái nào quan trọng đó. Rồi đại khái vậy ha, rồi ví dụ nét đi, rồi nhiều quá, đợi thời gian mình không có, rồi sai, rồi mình đặt sai cho device ha, Intune device, rồi nét xem lại, rồi ok, rồi mình qua thử cái này, rồi mình vào cái phần config đó, mình thấy nó tạo ra cái config cho mình ha, đó, tuy là mình tạo bên phần endpoint nhưng mà nó sẽ nhảy qua cái phần config này cho mình ha, ok, rồi tiếp theo, rồi đó. Rồi tiếp tới mình cấu hình tới cái phần attack survey, rồi mình vô đây luôn, sẽ tìm cái attack survey đó, rồi mình create new luôn ha, rồi mình sẽ chọn window, rồi mình chọn cái rule này ha, đó, create, rồi copy này đặt tên luôn đi, rồi ok, nét cho lẹ ha, đó, bây giờ mình sẽ cần cấu hình những cái gì đó, rồi những cái rule mình nâng bật nè, đó, ban đầu thì mình nên audit thôi ha, lưu log thôi, mình không cần phải log nó lại ha, đó, những cái mình đang cần nâng bật nè, ví dụ vậy ha, đó, đó mình đang để audit thôi, để audit thôi ha, audit, rồi đó, những cái này đó đi, rồi mình search ha, mình để audit ha, đó, rồi các bạn làm theo những phút này ha, rồi mình nét cho lẹ ha, rồi mình hòa sai cho device tool device, rồi lưu lại luôn ha, ok, rồi. Đây có những cái test này đó, ví dụ mình làm xong mình test thử coi có chạy không đó. Rồi bây giờ mình qua cái tiếp cái khác ha, rồi tới firewall, rồi mình sẽ bật firewall lên, firewall mình PC ha, Windows firewall, Windows firewall, create firewall, rồi, ví dụ vậy ha, rồi mình sẽ cần bật những cái gì lên, ở trong đây sẽ có hướng dẫn, ví dụ bật cái này, domain network, private network, public network, bộ lên ha, enable lên, true lên ha,
Rồi đang bị lỗi gì rồi. Chọn đại cái đi ha. En. Rồi thôi mình bỏ qua cái phần firewall này ha. Rồi tới BitLocker. BitLocker thì nãy là nó tự động nó lưu lên ra cái phần recovery key cho mình rồi, thì thôi mình bỏ qua này luôn ha. Rồi mình qua file số 7 ha. Máy không compliant là coi như là không cho login luôn ha. Rồi cái này là cái compliant hồi nãy mình đã tạo. Cái file số 7 này thực tế hồi nãy mình cũng đã làm rồi, là mình đang làm cho cái máy cái user 4 á, cái hàng mình test á. Đó. Thực tế cái file số 7 mình làm rồi ha. Bây giờ cần thì mình sẽ apply cho nguyên một cái group luôn, chứ thay vì cái user số 4 thôi. Đó, cái phần test này nè, đó, mình có thể sửa tên lại ha. Mình có thể cho qua cái file số 7 này. Đó. Rồi cái file số 7 này mình có thể lướt qua ha. Rồi nó có một cái phần khá là quan trọng chỗ này ha, là mình cần phải mark cho nó cái là non compliant ngay lập tức ha. Rồi trong define compliant policy setting, trong cái phần Intune compliant setting. Đó, mình nên bật cái này lên ha. Đó. Ok rồi. Rồi đây là cái phần về conditional access ha, mở rộng thêm. Đó. Rồi mình nhớ là mình nhớ exclude cái user admin mình ra ha, nếu không là mình dính vô cái này là nhiều khi là mình không thể login được để mình chỉnh sửa ở trên những cái trang web bột cầu quản trị luôn ha. Đó, mình nên cẩn thận cái này. Đó. Đó, mình cần thì mình để chế độ report trước để mình xem cái log thôi. Ok hết thì mình mới turn on lên ha. Đó, những cái này thực tế mình đã làm rồi. Rồi mình có thể tua nhanh cái này ha, qua nhanh. Đó thì ở đây mình sẽ có một cái bộ 57 cái policy theo cái chuẩn SOC2 ha, để mình có thể làm theo. Đó, mình có thể làm theo cái bộ này. Đó, đặt tên gì đó ok ha, có thể lướt qua. Rồi mình sẽ qua những cái chức năng còn lại của Intune để hỗ trợ cho doanh nghiệp của mình. Đó. Đó, đây là những cái policy thôi. Đó. Chặn ví dụ chặn USB. Đó, ví dụ vậy ha. Rồi mình sẽ tua nhanh này luôn.
Rồi cái này là liên quan tới cái phần monitoring ở bên cái trang endpoint này ha. Liên quan tới phần monitoring này. Rồi các bạn có thể tìm hiểu thêm. Tìm hiểu thêm để mình quản trị cho nó đúng ha. Rồi ok. Rồi mình qua tiếp những cái feature khác của Intune, như là mình deploy cái ứng dụng ở trên những cái máy mình đã enroll vô ha. Rồi như vậy thì để mà deploy ứng dụng thì mình sẽ có hai phương pháp ha. Phương pháp là mình sử dụng cái file MSI và một phương pháp là những cái file .exe thì mình sẽ cần phải build lại thông qua cái app của Microsoft nó cung cấp ha. Nó gọi là Intune Win đó. Thì Microsoft Intune nó support cho mình cái file là maximum là 8 GB ha. Những file MSI là 2 GB, ví dụ vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng deploy cái thằng 7zip ha. 7zip mình sẽ sử dụng MSI, mình sẽ sử dụng cái file rom.exe để mình build nó thành cái file deploy và mình sẽ đẩy lên Intune ha. Rồi bây giờ ở đây mình sẽ thực hành hai cái phần mềm là 7zip và rom ha. Ok. Rồi ok, tiếp tục ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành deploy. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra thử trên hai cái máy này ha. Rồi mình thấy là nó chưa có rom và 7zip ha. 7zip là chưa có. Rom và 7zip mình chưa có ha. Rồi bây giờ sẽ tải cái rom và 7zip về và cái tool build của Microsoft ha. Cái tool mà Intune WinApp Util nè, mình sẽ tải cái này về. Sau đó mình sẽ bỏ thành 7zip và rom vô trong folder này ha. Đó, ok ha. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ thực hành cái file MSI trước ha, thì nó dễ deploy nhất. Rồi mình sẽ vô phần app nè, on app add vô ở trên cái Intune ha. Intune rồi mình vô app đó. Rồi mình chọn Windows, rồi mình create ha, create. Rồi ở đây mình sử dụng MSI thì là chọn Line of Business App ha. Đó, MSI select rồi select app bucket. Rồi mình sẽ chọn cái file 7zip. Microsoft Win 32. Rồi 7zip. Ok. Rồi đặt tên để sẵn luôn mình rồi, không cần. Ở đây là publisher thì là cái hãng làm cái phần mềm 7zip này ha. Ví dụ mình có thể Google mình để đại 7zip cũng được. Zip. Rồi cái app này sẽ được cài đặt trên user hay device ha. Device. Rồi ok, rồi mình add luôn ha. Có thể mình sẽ chọn này category là loại gì ha, để mình phân loại dễ. Ví dụ cái app này sử dụng cho business của mình thì chọn business. Rồi net ha. Rồi mình sẽ assign cho device ha, tool device. Rồi select. Rồi
create. Rồi rồi nó đã upload xong rồi ha. Rồi bây giờ đối với cái file Excel thì mình cần phải build trước lại ha. Đó. Cái quan trọng nhất là mình phải bỏ nó vô một cái thư mục riêng. Đó. Bỏ vô thư mục riêng ha. Rồi ok, mình ra ngoài CMD, mình sẽ chạy cái Intune này ha, WinApp này, mình phải chạy nó thôi. Rồi nó sẽ hỏi cái folder chứa cái file ROM. Đó, thì mình sẽ copy cái folder này, mình dán vô. Đó. Rồi cái tên file đó, mình sẽ copy cái tên này ha, mình dán vô đây. Rồi cái thư mục chứa cái file sau khi build ra ha. Rồi mình sẽ copy như thế này, dán vô. Rồi catalog không? No, không cần. Ok. Đó, lúc này nó sẽ thấy cái file rồi ha. Đó, cái file nó vừa tạo ra. Bây giờ mình sẽ upload cái file này lên Intune ha. Rồi bản zip nó có nè. Rồi bây giờ mình sẽ một cái nữa. Rồi mình sẽ chọn cái WinApp ha. Cái này. Sẽ chọn cái file đó ha. Rồi. Ok. Rồi Google. Rồi rồi ok. Rồi hết luôn ha. Rồi cái này là cái câu lệnh nó install silent á. Nó hiện đa phần là phải coi cái app đó, cái tool đó nó có hỗ trợ cái install silent không, install không ha, bằng câu lệnh không thì nó sử dụng được. Đó, ví dụ này có thể chọn nó ha. Rồi đến như đây đó là phần install. Install thì sử dụng từ gì ha. Install thì là chữ install thôi ha. Mình dán cái cúc này vô. Rồi mình chọn system ha, để install ở system chứ không phải user. Rồi, nó cho allow nó install không, yes luôn ha. Yes. Rồi thì phải mình cái minimum OS ha, ví dụ chọn đại đi. Một rồi. Ok. Thấy luôn ha. Rồi cái này mình sẽ chọn là ví dụ đi làm sao hệ thống nó biết là cái ROM mình đã install thành công hay chưa ha. Mình sẽ chọn cái file. Cái file đó tồn tại là ok ha. Rồi biết thư mục nó ROM nó cài vô đâu. Giờ mình giả sử trên cái máy của mình ROM đâu rồi open file location. Đó nghĩa là ở trong đây mà nó có cái ROM là coi như là thành công ha. Mình bớt vô đây. Đó, cái file tên file đó, file này nó đã tồn tại thì coi như là thành công. Rồi file folder ship thì nó tồn tại là không ha. Rồi cái này app này 64 bit
chọn 64 bit. Ok. Rồi có cần cài những cái gói gì nó liên quan tới nó không? Không có, thôi hết luôn cái này ha. Rồi sai cho cái group input ha, input device rồi slash nhé đây. Đó. Nè, đối với detection rule nè thì MSI thì nó tự động ha, còn khóa xe thì mình phải chọn cái đường dẫn vô đó, hoặc là cái đường dẫn trong địa chi tùy cái app mà mình chọn nào ha. Rồi cái này thì liên quan tới mình upgrade install đó. Rồi sai. Rồi ok, bây giờ mình sẽ kiểm tra. Cái này phải tốn thời gian ha, chứ không phải là có được. Đó, đang install Bedin ha. Đó, 7 zip nó tự cài phải không? Ok chưa? Đó. Rồi bây giờ ROM thì mới thôi thì phải đợi. Đó, thì phải đợi thôi. Lát nữa mình sẽ quay lại cái này để mình coi đó đã install công hay không ha. Bây giờ đợi cái này thôi. Còn 7 zip là ok đó. Đó. Như là xong cái phần này ha. Phút này win. Thì ban đầu thấy mình đã tạo một cái win rồi, đúng chưa? Thì bây giờ cái này là mở rộng thêm. Đó. Mở rộng thêm thì nó liên quan đến những cái bản vá, hoặc là nó tôi lên một cái version mới Windows, ví dụ Windows ra bản 562, ví dụ sau này ví dụ vậy là cái vậy nó thì sẽ như thế nào ha. Thì cái này là mở rộng chi tiết hơn cho các bạn trước. Đó. Đó. Cái này mình sẽ lướt và các bạn sẽ đọc thêm trong đây. Rồi ok. Rồi cái này là liên quan tới ví dụ như mình muốn cái trang home cho Google thì làm sao ha. Đó. Thì từ cái bản intro mới của Microsoft nó đã hỗ trợ cái tên định cho Chrome rồi, thành ra mình cũng không cần cái install cái bộ IDMX này của Chrome nữa ha. Mình sẽ sử dụng luôn cái template Microsoft nó đã support. Rồi chúng ta thấy lướt qua còn cái này ha, cần rồi. Mà bây giờ Chrome nó chưa có cài xong thì phải đợi. Ví dụ mình muốn làm bài lab này mình phải đợi ha. Để coi cái Chrome nó có chưa ha. Chưa có. School. Mình xin cho nó nhanh thử ra được không. Xin PC2 cũng vậy ha, mình xin cho nó nhanh. User 4. Xin.
7 ship có rồi nè. Bây giờ đợi thằng Chrome nữa thôi. Đó. Rồi. Rồi, bây giờ là Chrome mình nó đã cài rồi ha. Trên đây nó chưa update, nhưng mà ở trên máy user ta thấy có Chrome. Máy này chưa có ha. Cái lab 1 nó có Chrome rồi. Ok, bây giờ test luôn chức năng config cho cái app ha. Rồi. Sẽ sử dụng cái Chrome xem được là cái tool nó có hỗ trợ ha. Để mình set được cái home page. Ok. Rồi, bây giờ mình check vô. Viết. Đây. Rồi. Mình sẽ chọn setting lock ha. Setting. Rồi. Mình sẽ chữ Chrome. Ok. Rồi. Nó góp in ha. Nó nhiều thứ lắm. Và ký dưới đây là có cái là cái home không. Chọn cái chữ home trên này. Nó treo luôn. Cái 685 cái xác định. Treo luôn. Mình đọc lại đi ha. Mình bỏ lên chữ home cho nó sạch cho nó ngắn bớt. Viết. Đây. Không cho sạch chỗ này hơi dở.
có cái nào demo nữa ngắn ngắn dễ dễ. Ta check không bay sao thấy à. Đây gọi chữ ôm nó không sạch ra mới đau chứ. Đây chữ không bay rồi, ví dụ vậy ha. Rồi ok, enable lên rồi có không bay, ví dụ không bay gõ google.com.vn đó, ví dụ vậy ha. Cho tôi này device ở đây mình nhớ nha, mình chọn device thì cần sai cho device nha. Rồi, create rồi đã người PC rồi over rồi ok, có rôn được chưa? Có rôn nhưng mà hai đứa có rôn hết. Anh bật thêm cái home button để thêm cái home button vô. Bây giờ kiếm cái home button chúng ta không chứ trước mặt hỏi đi. Nút home mình đâu? Setting here. Show home button. Ok, hai bấm home button. Mình sửa lại đi, sửa lại cái home button ở google.com.vn này. Sẽ sửa thành trang khác đi.
Yahoo.com. Rồi mình phải cần apply xuống ha. Xin xuống ha. Xin nó đây này, đó cái bộ xin áp xuống này, cái này yahoo.com. Hướng dẫn.com rồi homepage rồi, mà sao ở đây mình bấm vô home không chưa ra, không ra Yahoo. Giờ ở đây mình sẽ đọc cái thành user, mình sẽ thêm một cái đúng không? Này, user cái user này, user này cũng Yahoo.com. Share lại luôn rồi sẽ sai cho cái user mình ha, sai mình sẽ thêm user luôn user rồi xem cái user này có là số không ha. Đây là zoom nè, là user ha, để xin xuống nào xin user ha. Sẽ quay lại nó. Ok. Rồi.
cái phần tạo cái script có khả năng schedule phần chạy, nó gọi là proactive ha, nhưng mà nó sẽ cần một cái license cao cấp hơn. Cái license liên quan của mình nó không có hỗ trợ ha, chỉ hỗ trợ mình chạy được cái script mà như là runtime thôi, chạy được một lần. Ok, thì cái này mình có thể thực hành cái runtime, là có thể mình phải hướng dẫn ha. Mình có thể sử dụng chức năng khởi app để mình chạy một cái file PowerShell cũng được. Nó sẽ có 3 cái cách. Cái cách này là mình nhất nha, cái cách này mình mới quản lý được. Còn mình chạy cái runtime thì không biết được apply xuống cho bao nhiêu máy ha, mình không có control được đó, thì phải hết sức cẩn thận nếu mình sử dụng cái runtime. Rồi. Rồi, cái này là mình đã lập tại email phishing ha, các bạn có thể làm theo. Đó. Cái này kiến thức là zero touch, nghĩa là sẽ tự động con cái máy, nhưng mà nó cũng khá phức tạp, tại vì mình phải tạo danh sách phần cứng của các máy mình cũng Android ha, thì thực tế nó quá phức tạp, và mình cứ để các máy Android xong thì mình sẽ chuyển thành cái cơ đây thì nó sẽ đơn giản hơn ha. Cái này lấy where hash rất là phức tạp, cuối cùng cũng không có được tự động gì cho lắm. Đó. Ban đầu thì mình tưởng là mình chỉ cần lấy một cái máy cấu hình chuẩn, ví dụ như công ty mua một block khoảng 30 cái máy, nó có cái phần cứng giống nhau, thì mình chỉ cần tạo một cái list chung thôi, nhưng mà thực tế là 30 máy cho dù có cùng cấu hình thì cũng phải tạo 30 cái hardware hash thì cũng rất là tốn thời gian. Còn như chẳng dùng cái cách này, cái zero touch này cũng không có hỗ trợ gì hết. Cái này mình xem biết thôi ha. Rồi, cái này là mình thấy công tắc là gì. Mỗi lần mình làm gì đó nó có một cái bước gọi là công tắc đó. Ví dụ như mình new cái policy đi. Đó. Sẽ có một cái công tắc là cái gì nha. Đó. Các bạn phải đọc thêm trong đây để hiểu công tắc là gì ha. Kiểm soát nhìn thấy được thôi, không có gì cả. Rồi mình sẽ share cái bạn có thể download về để đọc theo ha. Đó. Rồi. Đó là những gì mà install kết hợp với lại Entra Security Endpoint để hỗ trợ cho doanh nghiệp của mình để triển khai cái MDM quản lý tập trung có để mình có thể đạt được cái chứng chỉ SOC 2 ha, hoặc là ISO 2701. Mình sẽ cần phải cấu hình rất là chi tiết. Ok, bây giờ tra lại thử đây cái ROM như thế nào ha. Vẫn chưa apply xuống được. Lấy xuống cho không bay, nhưng mà khi mình bấm home nó không ra ha. Rồi, cái này mình sẽ kiểm tra lại, mình sẽ phía sau ha. Rồi, ok, bài lab thì thực tế nó
rất là dài, nó nói là nó khen câu hỏi luôn, thì mình chỉ tóm tắt lại những cái gì mà Intune có thể support cho mình. Thì những bạn là lần đầu tiên sử dụng Intune mà không biết phải bắt đầu từ đâu ha, từ zero, thì có thể làm theo cái bài tập này. Rồi, ok, cảm ơn nha, các bạn đã theo dõi.